Sự quyết tâm cao độ sẽ được đặt lên làm đầu với cả hai đội bóng và chúng ta sẽ cùng tới với đội hình xuất phát của đội tuyển Việt Nam trong trận đấu ngày hôm nay. Sơ đồ 3-4-3 vẫn được sử dụng bởi huấn luyện viên Philippe Chuzier. Hoàng Đức sẽ là cầu thủ đá cao nhất trên hàng công chơi bên cạnh Tuấn Hải và Văn Toàn. Ở hàng tiền vệ là cặp đôi Tuấn Anh và Hùng Dũng. Bên cánh phải là Trương Tiến Anh, cánh trái là Triệu Việt Hưng. Của cả hai đội bóng. Chúng ta thấy đội hình ra sân của đội tuyển quốc gia Trung Quốc với Linh trong khung thành, cao thủ số 2 Giang Quang Tai, số 6 Wang Xiaowan, số 7 Wu Lê. Đây là chúng ta quen gọi là Vũ Lỗi, một cầu thủ rất quen mặt với các cổ động viên Việt Nam chúng ta. Số 8 Mike, số 10 Xie Pengpe. Cuộc trận đấu đang là tương đối nhanh và giờ sẽ là pha lên bóng của Wu Lê. Hành lang cánh trái đang có Peng Phây. Sẽ là một tình huống chồng biên của cao thủ Trung Quốc hay chăng? Rất nguy hiểm. Một kịch bản rất quen thuộc. Đây là những kịch bản mà đội tuyển Việt Nam đã để thủng lưới trong trận đấu. Tuổi cũng khá cao. Đó là một tình huống tấn công biên nguy hiểm của cao thủ Trung Quốc. Khoảng trống được lộ ra, không vào. Người tiếp cận đó chính là Tan Long. Có lẽ là 35 tuổi, Tan Long không còn những bước chạy như thời trai trẻ nữa rồi. Chúng ta cùng xem lại cụ thể một lần nữa và xuống đáy biên này của tuyển quốc gia Trung Quốc. Cầu thủ đã truy cản hụt ở trong tình huống vừa rồi, có vẻ như là Phan Tuấn Tài. Đường chuyền sang cánh phải rất hợp lý và đây là cơ hội cho đội tuyển Việt Nam. Sút không vào, Tuấn Hải ơi. Sau đó là Hoàng Đức. Đường chuyền trước đó là của Trương Tiến Anh. Đó thực sự là một cơ hội rất tốt mà đội tuyển Việt Nam đã tạo ra trước đội tuyển Trung Quốc. Bên phía đội tuyển Việt Nam là Tuấn Hải. Trái bóng vào trong, đánh đầu không có gì khó với Văn Lâm cả. Đội tuyển Trung Quốc đang có nhiều những phương án tấn công khác nhau bằng bóng bổng. Hành lang cánh trái và hành lang cánh phải của họ đều có thể tạo ra được những quả tạt. Cao thủ phía trong cũng rất chủ động trong những bài di. Rất hay. Những bước chạy thoát đi của Tuấn Hải. Là Tuấn Hải. Tuấn Hải sốc thẳng vào trong. Tuấn Hải dứt điểm không vào. Hai cú dứt điểm đến thời điểm này được trao cho Tuấn Hải. Hãy xem lại một lần nữa cách mà Tuấn Hải sộc từ biên đi thẳng vào trong. Rất tiếc là cú đá này đã đi chệch cột dọc, hướng thẳng về phía khung thành của Linh thì có lẽ bàn thắng đã được ghi. Pha lên bóng rất nhanh bên cánh trái. Linh đang di chuyển, quyết định dứt điểm. Cái lòng rót bóng từ phía trên xuống cũng tương đối nguy hiểm. Đứng trước bóng là Xie Peng Phây. Chúng ta sẽ cùng xem thêm một hướng đá phạt này. Bóng bổng, bóng đập trúng vào cột dọc khung thành của Văn Lâm. Chúng ta đã nhắc rất nhiều tới bóng bổng. Nhưng lần này thì may mắn đã đứng về phía đội tuyển Việt Nam. Đây cũng là một câu trả lời của đội bạn. Vẫn đang là những tình huống mà đội bạn tạo ra sự đe dọa. Chiều cao của cao thủ Trung Quốc là rất ấn tượng. Quả đá bằng chân trái. Đá của Xie Peng Phây vượt trội tương đối rõ ràng về chiều cao. Một lợi thế không thể phủ nhận. Chúng ta nhìn thấy cầu thủ của đội tuyển Trung Quốc đã bật lên cao hơn so với Duy Mạnh. Đó chính là Tan Long. Tan Long có chiều cao tốt hơn Duy Mạnh và chiếm lợi thế hơn ở tình huống băng cắt vừa rồi. Tóe lên với cú định, chúng ta đang có một cơ hội. Không được. Và dứt điểm không trúng bóng của Văn Toàn. Tiếc quá, Văn Toàn đưa chân ra và lại không thể chạm trúng bóng. Lần nữa lại có mặt Hoàng Đức. Hoàng Đức vẫn đang làm một điều gì đó rất khác biệt mà chúng ta đang có trước đội tuyển Trung Quốc. Xuống biên nào. Đinh Bắc. Thêm xuống đáy biên, quá hay. Một pha phối hợp có nét của đội tuyển Việt Nam. Gần 10 phút đấu trôi qua, đội tuyển Trung Quốc dứt điểm khá nguy hiểm, như vậy là đã có bàn thắng dành cho đội tuyển Trung Quốc. Cầu thủ được tung vào sân số 13 Wang Quy Minh.
Đây là cơ hội đầu tiên ở trận đấu ở hiệp đấu thứ hai này của đội tuyển Trung Quốc. Và họ đã có bàn thắng vượt lên dẫn trước. Chúng ta sẽ cùng xem lại pha bóng này. Bắt nguồn từ một quả tạt bên phía lăng cánh trái. Quả đá của Cù Minh là rất vừa tầm. Bóng đập đất rất khó chịu. Như vậy là đội tuyển Trung Quốc đã có được bàn thắng vượt lên dẫn trước. Đây là Đỗ Hùng Dũng. Tuấn Anh dứt điểm. Đã chạm vào chân một cầu thủ đội bạn và bóng đổi hướng, nhưng lực của quả bóng này cũng đã giảm đi. Là những áp lực tới từ phía đội tuyển quốc gia Việt Nam. Hai lựa chọn, Triệu Việt Hưng có thể tạt bóng bằng chân trái hoặc sẽ làm quả đá phạt của Hùng Dũng. Rất nguy hiểm. Pha băng vào là của Tuấn Hải. Và chạy cắt mặt đánh đầu nhanh của Tuấn Hải. Nên bóng. Đang Wei Jun là cầu thủ thực hiện quả đá tạt bóng. Rất nguy hiểm, họ lại chiếm được một vị trí thuận lợi trong vòng cấm của chúng ta. Sau đó là cú đá rất mạnh. Mục tiêu là không trúng đích. Cú đá là của Wang Sang-wan. Một nhịp bóng mà số 24 Sao Công của đội tuyển Trung Quốc đã lùi lại và làm bất ngờ toàn bộ hệ thống phòng ngự của đội tuyển Việt Nam. Sang-wan đã trận đấu chính thức. Rất nhiều khán giả cũng tỏ ra là không hài lòng với những gì mà đội tuyển Việt Nam đang thể hiện. Đã có va chạm. Đây chỉ là một trận đấu giao hữu thôi. Trọng tài đang xem lại VAR. Đúng va chạm này. Kiểm tra xem có thể đò hay không. Như vậy là trọng tài quyết định rút thẻ đỏ dành cho Tiến Linh. Chúng ta cũng không thực sự hiểu được quyết định của trọng tài. 6 phút là quãng thời gian bù giờ. Khá nguy hiểm. Tạ Văn Lâm đã làm tốt. Lúc này thì đội tuyển Việt Nam đang chơi với 10 người. Rất nguy hiểm. Đã có bàn thắng. Tuy nhiên trọng tài đã căng cờ bắt Việt vị với pha di chuyển vừa rồi. Và bây giờ thì trọng tài chính sẽ lắng nghe những tham vấn từ VAR. Ngày hôm nay thì VAR được điều khiển bởi ông Tam Ping Gun. Ở góc máy này thì chúng ta cũng thấy là Ulay đã ở phía dưới hàng thủ của đội tuyển Việt Nam. Hoàng Đức chuyền non và Ulay đang có cơ hội đối mặt. 2-0 cho đội tuyển Trung Quốc. Chúng ta đã để thua trong một tình huống chuyền bóng hỏng ở bên phía phần sân nhà. Ulay với tốc độ của mình đã thể hiện những phẩm chất tốt nhất và ghi bàn thắng nâng tỷ số lên 2-0. Rajankovic. Ulay rất nhanh của Ulay. Ulay cũng chính là người đã ghi 2 bàn thắng vào lưới của đội tuyển Việt Nam. Có lẽ đây sẽ là tình huống cuối cùng ở trận đấu này. Bàn thắng được ghi ở phút. Một trận đấu mà về mặt tổng thể thì huấn luyện viên Alexandra Jankovic và các học trò là những người làm tốt hơn. Đội tuyển Việt Nam đã phải nhận trận thua với tỷ số 2-0. Sẽ còn rất nhiều việc phải làm với huấn luyện viên Philippe Chuzier cùng với các học trò trong một trận đấu mà đội tuyển Việt Nam của chúng ta đã bộc lộ ra khá nhiều những sai sót. Và ngay sau đây xin mời quý vị sẽ cùng tới với phần bình luận sau trận đấu của chúng tôi. Hello everyone, today I will introduce to you a comedy movie by Mr. Bin. Welcome everyone to the main content. One fine day, Mr. Bin bought a lottery ticket. Unexpectedly, when he randomly drew the numbers, he won the first prize, won 20 million in sponsorship money on a trip and had the opportunity to enjoy a vacation in beautiful and splendid France. He was also given a video camera. Just like that, Battery Day began to enjoy his fun trip to France. Because he was starting to learn languages, he had to draw a small ship. Then tell the driver you want to go to this location. Turning around,
he got on the wrong bus, and when he got there, my God, something was wrong. What the hell kind of place is this? This is the wharf where the water is coming from. He had to use body language to ask passers-by, raising his hand to make a moving train gesture while mouthing, shuffling, shuffling. The passerby was confused, then he saw a map and found his location on it and the station location. He used both hands to connect the two locations. This distance was close, not far, no problem. He used his eyes to determine the direction. Then take out the compass again. Correct the nose when a bit of compass was pointing towards the station. He carried a large amount of money in his hand and headed towards the station. Mr. Bin just kept crashing straight through all obstacles. Make the most of the distance as the crow flies between 2 points, take advantage of the supreme realm in the American people's ultimate road crossing technique. He woke up and swam across the street, and as a result, the whole street was chaotic. The day Bin passed through a restaurant, he ignored everything and just followed the compass. I have to admit that I cannot admire him for walking like that and still reaching the station. On the road. Whatever he saw, he filmed and took pictures. Feeling hungry, he intended to eat something, but was not careful enough to stuff his tie into the cash slot, had to wait another hour. Seeing that there was still plenty of time, he went into the restaurant to eat something. What was the menu he was looking at? I immediately died when I saw it, so he closed his eyes and ate a dish at random. The dish was brought up, he just saw, oh my God, what the hell is this? How can I eat it? It's all alive and it's moving. Can this thing be eaten? The waiter saw his difficulty and modeled his eating movements for him. Oh, so that's it, it's that easy. He immediately poured it into his mouth. As soon as Bin finished swallowing, he was immediately excited. Something was rushing to his brain, a feeling of euphoria like a numbness. Mr. Bin saw that the employee kept staring at him, so he pretended to eat the food continuously. Actually, he poured it all into the toe. Seeing the woman's handbag on the ground next to her, her brain immediately jumped into gear. He pretended to drop his eating utensils on the ground. Taking the opportunity to bend down to pick it up, she immediately dumped it all into her bag. At this moment the phone in her pocket rang. Mr. Bin saw that. I've left you, what should I do now? He quickly stood up and ran quickly, standing in front of the steps to board the train. Mr. Bin wanted to preserve the memories, so he found someone to help him record the video. After a few luxurious steps like a beauty queen to receive the award, he happily took the camera and walked onto the train. But before the man could get on, the train door was closed. He told Mr. Bin to open the door for him, but Mr. Bin saw that the door had no handle. How could he open it? The door couldn't be opened, so someone helped me take a video. As a result, I couldn't get on the train in time. Mr. Bin also secretly filmed people. Mr. Bin entered the train compartment and panicked. When he saw his son was still on the train. Only then did I realize the danger I had caused. Sit down in front of the boy and comfort him. The boy stared at him with bullet-shaped eyes. The day Bin did all kinds of things to make him happy. He unexpectedly received a slap on the jaw. When the train arrived at the stop, the boy got off the train. A drunk guy came to ask about something. Mr. Bin saw that and immediately pretended to be his father and chased the drunk guy away. When he returned to the train, he discovered that the other boy was holding his camera to film him. He quickly got off the train to get the camera, and at that moment the door closed. Mr. Bin's huge bag of money was still there. This made him crazy, and he tried his best to run after the ship. But no matter what, he still couldn't catch up. At this moment, Mr. Bin was very heartbroken. The boy walked over, saw that Bin was really angry. He began to imitate his movements. If he knew what to do, he would do it. At this time, the boy's father was sitting on another train passing here. The father took out a piece of paper with his phone number written on it. Signaled the boy to call him. Mr. Bin took the camera and dialed the phone number, but did not expect that the last two numbers were covered by his father's hand. So Mr. Bin had to write down all the numbers, then call them one by one. This time, another train arrived, and after getting on the bus, he discovered that he had spent all his remaining money on phone calls. You don't have money to buy a ticket, what should you do now? Seeing that the two people looked pitiful,
the person arranging the tickets immediately chased them both off the train and owed money to make phone calls. Both had to show off their acting talents. The little girl pretended to be pitiful and asked the woman sitting next to her for money. Mr. Bin saw that, he thought it was good. This trick works. Let's try it too. He stood in front of the woman. He didn't know French, so he spoke randomly for a while. I don't know what he said, I just know he tried to look very pitiful. The woman saw this and thought he had a mental problem. The luggage book was immediately discarded. Using up the last coin, the two began to frantically dial the phone number. And was discovered by security staff and chased out of the station. The two uncles and nephews quickly ran away. When I saw the food, I immediately craved it and my mouth watered non-stop. But I don't have a penny in my pocket, so stop holding on. After observing the situation, Mr. Bin thought of a way to start performing on the street to make money. After a very special comedy performance, everyone applauded excitedly and praised. Everyone thought that this was a wonderful performance, a rare talent that is hard to find. Mr. Bin and the boy left holding the bonus box. Buy a bunch of delicious food. When preparing to get on the bus, the clumsy Mr. Bin lost the ticket. He held it in his mouth and a gust of wind blew the ticket away that he hurriedly followed. The ticket was blown to a flock of chickens. Luckily the drawing was stuck to the chicken's leg. He just bent down to get the chicken and was scared away. After a while of chasing, he discovered that the chicken had been caught in a cage and put on a transport truck. So he jumped on a nearby bicycle to chase. On the way he clung to the back of a car. Isn't this like a young man chasing the wind? The wind gently blew, making him feel lightheaded. The car was about to turn. Mr. Bin borrowed the force of inertia and raced forward. Smart people rely on their minds to act. Immediately he overtook all the racers. Looking like a professional athlete, he went crazy.